Trong tự nhiên, sự sống sót là một cuộc đấu tranh không ngừng, nhưng một số sinh vật lại sở hữu một sức mạnh gần như ma thuật, khả năng tái tạo. Đây không chỉ là chữa lành một vết thương, mà là khả năng mọc lại toàn bộ trì, nội tạng, thậm chí một phần não. Đối với con người, điều này vẫn còn là khoa học viễn tưởng, nhưng đối với một số ít loài động vật được chọn, đó là hiện thực. Từ kỹ rồng đến sao biển và giun, những bậc thầy tái tạo này thách thức sự hiểu biết của chúng ta về sự sống và cái chết. Bí mật của chúng một ngày nào đó có thể cách mạng hóa y học. Hãy cùng tôi sang khám phá khoa học đáng kinh ngạc về sự tái tạo và gặp gỡ những sinh vật có thể tự làm lành lại. Hãy sẵn sàng chứng kiến những điều kỳ diệu ẩn giấu trong vương quốc động vật. Sâu trong những hồ cổ xưa của Mexico, sinh sống loài axolotl, một loài kỳ rông không bao giờ lớn và không ngừng làm các nhà khoa học kinh ngạc với những chiếc mảng lông vũ và nụ cười vĩnh cửu. Axolotl không chỉ dễ thương, nó là một bậc thầy về tái tạo. Không giống như những họ hàng của nó duy trì trạng thái non trẻ, sống dưới nước suốt đời, một đặc điểm gọi là neoteny, âu trùng vĩnh cửu. Sự trẻ trung vĩnh cửu này có liên quan đến khả năng chữa lành đáng kinh ngạc của nó. Mất một chi, axolotl không để lại sẹo, nó mọc lại một chi thay thế hoàn hảo, đầy đủ dây thần kinh, cơ và xương. Bí mật, các tế bào tại vị trí vết thương trở lại trạng thái giống tế bào gốc, hình thành một blastema, một chỗi chứa bẩn thiết kế cho phần bị mất. Những tế bào này nhân lên, chuyên biệt hóa và tái tạo, lại chỉ bị mất một cách hoàn hảo, chỉ mới không thể phân biệt được với chị ban đầu, không có sẹo, không mất chức năng. Nhưng khả năng của axolotl còn đi xa hơn nữa, nó có thể tái tạo các phần của tủy sống, phục hồi vận động sau những chấn thương có thể làm tê liệt hầu hết các loài động vật. Nó có thể sửa chữa các cơ quan bị tổn thương, bao gồm phổi, thận và thậm chí cả tim. Cắt bỏ một phần tim của nó, và nó sẽ mọc lại, không có mô sẹo, chỉ có cơ khỏe mạnh. Ngay cả não cũng không phải là ngoại lệ. Axolotl có thể xây dựng lại các phần bị tổn thương, thách thức những gì chúng ta biết về sửa chữa thần kinh. Hệ thống miễn dịch của nó được điều chỉnh đặc biệt để hỗ trợ tái tạo, không phải tạo sẹo. Các nhà khoa học đang chạy đua để giải mã bộ gen của axolotl, hy vọng mở khóa những bí mật đằng sau khả năng tái tạo của nó. Hy vọng, một ngày nào đó, chúng ta có thể đánh thức những khả năng tương tự trong chính mình. Tuy nhiên, loài động vật kỳ diệu này đang bị đe dọa nghiêm trọng trong tự nhiên, môi trường sống của nó bị thu hẹp do ô nhiễm và đô thị hóa. Axolotl nuôi nhốt trong phòng thí nghiệm hiện rất quan trọng cho cả nghiên cứu và bảo tồn. Chúng giữ chìa khóa di truyền có thể thay đổi y học, giúp chúng ta chữa lành chấn thương cốt sống, sửa chữa tim và nhiều hơn nữa. Axolotl là một nghịch lý, mãi mãi trẻ trung nhưng khôn ngoan trong cách thức đổi mới. Nó là một biểu tượng của hy vọng, cho chúng ta thấy rằng sự phục hồi là có thể, ngay cả sau những mất mát tàn khốc. Khi chúng ta nghiên cứu sinh vật hiền lành này, chúng ta được nhắc nhở rằng giới hạn của sinh học thường chỉ là giới hạn của trí tưởng tượng của chúng ta. Axolotl mời gọi chúng ta mơ về một tương lai mà chúng ta cũng có thể tự chữa lành hoàn hảo như loài kỳ rông mỉm cười này. Dưới đáy đại dương, sao biển ngủ trì như một bậc thầy của sự tái tạo, mật một cánh tay vì kẻ săn mồi. Đối với hầu hết các loài động vật, đó là một bản án tử hình. Đối với sao biển, đó chỉ là một trở ngại. Tại vết thương, các tế bào chuyên biệt tập hợp và nhân lên, hình thành một đầu tăng trưởng mới. Trong vài tuần, một cánh tay mới xuất hiện, hoàn chỉnh với dây thần kinh, cơ bắp và hệ thống mạch nước phức tạp cung cấp năng lượng cho chuyển động của nó. Nhưng tài năng của sao biển không dừng lại ở đó. Nếu một cánh tay chứa một phần của địa trung tâm, nó có thể mọc lại toàn bộ một con sao biển mới, một hình thức sinh sản vô tính. Một chị bị mất có thể trở thành một cá thể hoàn toàn mới. Một số loài thậm chí còn cố ý dùng cánh tay để thoát khỏi nguy hiểm, sau đó mọc lại chúng sau này. Điều này có thể thực hiện được vì hệ thống thần kinh của chúng được phân tán, với sự kiểm soát trải rộng khắp cơ thể. Sao biển dựa vào các tế bào gốc phân tán, sẵn sàng xây dựng lại các bộ phận bị mất ngay lập tức. Quá trình này chậm và tốn nhiều năng lượng, khiến sao biển dễ bị tổn thương, nhưng đó là một chiến lược sống sót mạnh mẽ. Bằng cách nghiên cứu sao biển, các nhà khoa học có được cái nhìn sâu sắc vào sự tiến hóa của quá trình chữa lành và các công tắc di truyền kiểm soát sự tăng trưởng. Việc nhìn một cánh tay bị tách rời mọc ra một cơ thể mới, giống như chứng kiến một chòm sao sống. Sự sống tự xây dựng lại từ những mảnh vỡ. Sao biển nhắc nhở chúng ta rằng bị tổn thương không phải lúc nào cũng là kết thúc, đôi khi đó là khởi đầu của một điều gì đó mới mẻ. Sức chịu đựng thầm lặng của chúng là một minh chứng cho sức mạnh của sự đổi mới trong thế giới tự nhiên. Trong những ao hồ yên tĩnh, giun dẹp planarian lướt đi, nhỏ bé, đơn giản và gần như bất tử. Khả năng tái tạo của nó không gì sánh bằng, cắt nó thành nhiều mảnh và mỗi mảnh có thể mọc lại thành một con giun hoàn chỉnh. Một mảnh đuôi mọc ra một cái đầu mới, một mảnh đầu mọc ra một cái đuôi mới. Bí mật nằm ở neoblast, các tế bào gốc trưởng thành chiếm 1/4 cơ thể của nó, luôn sẵn sàng xây dựng lại. Khi bị thương, neoblast đổ xô đến vết thương, hình thành một blastema có thể trở thành bất kỳ loại tế bào nào, da, cơ, thần kinh, thậm chí cả não.
Điều đáng kinh ngạc là Planarian thậm chí có thể tái tạo ký ức. Trong các thí nghiệm, một con giun được huấn luyện bị cắt đôi sẽ tạo ra một con giun tái tạo nhờ cách giải mê cung. Điều này cho thấy ký ức được lưu trữ khắp cơ thể, không chỉ trong não. Các gen của Planarian cung cấp một bản thiết kế cho sự tái tạo, nhiều trong số đó được chia sẻ với con người. Sự đổi mới tế bào liên tục có nghĩa là Planarian không già đi. Chúng bất tử về mặt sinh học trừ khi bị giết bởi bệnh tật hoặc kẻ săn mồi. Quá trình này có thể được lặp lại vô tận, tạo ra các bản sao từ một tổ tiên duy nhất. Cấu trúc cơ thể đơn giản của chúng giúp việc tái tạo dễ dàng hơn, nhưng việc xây dựng lại một bộ não từ đầu vẫn là một điều kỳ diệu. Các nhà khoa học sử dụng Planarian để nghiên cứu tế bào gốc và sự tái tạo, hy vọng áp dụng những bài học này vào sức khỏe con người. Planarian buộc chúng ta phải suy nghĩ lại về ý nghĩa của việc trở thành một cá thể. Mỗi con giun mới vừa là một bản sao vừa là một sự tiếp nối. Đó là một câu đố sống cho chúng ta thấy tiềm năng vô hạn của sự sống để tự đổi mới. Dưới đáy đại dương, hai sâm có một cơ chế phòng thủ gây sốc khi bị đe dọa. Nó tự đẩy nội tạng ra ngoài để thoát khỏi kẻ săn mồi. Hành động này được gọi là tự hủy nội tạng, khiến kẻ săn mới bị vướng vào những ruột dính, đôi khi độc hại. Trong khi hai sâm bò đi, rông ruột, nhưng vẫn sống. Đối với hầu hết các loài động vật, việc mất các cơ quan quan trọng sẽ gây tử vong. Đối với hai sâm, đó chỉ là khởi đầu của một quá trình phục hồi đáng kinh ngạc. Các tế bào gốc ẩn giấu được kích hoạt, và trong vài tuần, hai sâm mọc lại đường tiêu hóa, cây hô hấp và cơ quan sinh sản của nó. Đó là một sự thay đổi nội bộ hoàn toàn, một sự tái sinh từ trong ra ngoài. Một số nhà khoa học nghĩ rằng quá trình này cũng giúp loại bỏ độc tố hoặc ký sinh trùng, mang lại cho hai sâm một khởi đầu mới. Chi phí năng lượng rất cao. Trong quá trình tái tạo, con vật không thể ăn và phải dựa vào nguồn dự trữ đã được lưu trữ. Trình tự chính xác, đường tiêu hóa hình thành trước, sau đó là các cơ quan khác. Khả năng này hiếm thấy ở các loài động vật tiến hóa và làm say mê các nhà nghiên cứu y học. Hiểu cách hai sâm mọc lại các cơ quan phức tạp có thể truyền cảm hứng cho các phương pháp điều trị mới cho các bệnh ở người. Thành cơ thể của chúng cũng độc đáo, có khả năng chuyển từ mềm sang cung trong vài giây, tạo thêm một lớp phòng thủ. Chiến lược kịch tính của hai sâm là một lời nhắc nhở rằng sự sống sót đôi khi có nghĩa là buông bỏ, tin tưởng vào sức mạnh để xây dựng lại. Đó là một câu chuyện lộn xộn, đáng kinh ngạc và cuối cùng là chiến thắng về khả năng phục hồi. Trên cận, thần lan có một mánh khóe tái tạo riêng chiếc đuôi mới. Khi bị kẻ săn mới tóm lấy, thần lan có thể rung đuôi tại một điểm gãy đặc biệt để nó quằn quại như một sự đánh lạc hướng. Điều này giúp thần lần có những giây quý giá để thoát thân, nhưng phải trả giá. Sự cân bằng, dự trữ chất béo và địa vị xã hội đều bị ảnh hưởng. Chiếc đuôi mọc lại không phải là một bản sao hoàn hảo. Thay vì xương, nó được hỗ trợ bởi một thanh sừng duy nhất. Chiếc đuôi mới thường có màu sắc nhật hơn và không thể rung lại ở cùng một vị trí. Tuy nhiên, nó khôi phục phần lớn chức năng bị mất, cho phép thần lần sống sót và phục hồi. Quá trình này nhanh chóng và hiệu quả, một blastema hình thành và cơ dạ, dây thần kinh mới mọc xung quanh lõi sụn. Sự tái tạo không hoàn hảo này là một sự thỏa hiệp, tốc độ và sự sống sót hơn sự hoàn hảo về mặt giải phẫu. Khả năng này đã tiến hóa ở nhiều loài thần lan, chứng tỏ giá trị của nó như một chiến lược sống sót. Đối với các nhà khoa học, sự tái tạo đuôi thần lan mang đến một cái nhìn sâu sắc về quá trình chữa lành của động vật có xương sống, gắn với động vật có vú hơn là axolotl hay giun. Mổ khóa những bí mật của tế bào gốc thần lan một ngày nào đó có thể giúp chúng ta sửa chữa các mô của chính mình. Vì vậy, lần tới khi bạn nhìn thấy một con thần lan có chiếc đuôi cợt, hãy nhớ nó là một kẻ sống sót, mang câu chuyện về sự thoát hiểm và đổi mới của mình cho tất cả mọi người cùng thấy. Trong tự nhiên, đôi khi một giải pháp nhanh chóng là giải pháp tốt nhất. Hôm nay, chúng ta đã chứng kiến những sinh vật tái tạo vĩ đại nhất của tự nhiên, từ axolotl và sao biển đến Planarian, hai sâm và thần lan. Những sinh vật này cho chúng ta thấy rằng, mất mát không phải lúc nào cũng là kết thúc, đôi khi đó là một khởi đầu mới. Khả năng của chúng là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa, không phải phép thuật. Chúng truyền cảm hứng cho chúng ta mơ ước mở khóa những sức mạnh tương tự trong chính mình. Nghiên cứu về sự tái tạo là một hành trình đi sâu vào cốt lõi của ý nghĩa của việc chữa lành và trở nên toàn vẹn. Cảm ơn bạn đã cùng tôi, Sang, trong cuộc khám phá những kỳ quan tái tạo của tự nhiên này.